Xin chào mọi người, cùng móc chậu cây với mình nha. Hàng 1, bạn tạo vòng tròn ma thuật và móc 6 mũi đơn. Hàng 2, bạn móc 6 mũi tăng, nghĩa là 2 mũi đơn trong cùng một chân. Lặp lại như vậy 6 lần. Các bạn đừng quên bấm like và bấm đăng ký kênh của mình để ủng hộ mình nha. Cảm ơn mọi người. Hàng 3, bạn móc 1 mũi đơn và 2 mũi đơn trong cùng một chân. Lặp lại như vậy 6 lần. Hàng 4, bạn móc 1 mũi tăng và 2 mũi đơn. Lặp lại như vậy 6 lần. Tới hàng 5, bạn móc ở phía chân sau 1 mũi trượt và lên 2 mũi bính. Để làm mũi nửa kép, đầu tiên bạn quấn một vòng len rồi đưa kim xuống dưới ở phía chân trong, sau đó kéo len. Chúng ta sẽ có 3 vòng trên kim, rồi bạn lấy len kéo qua cả 3 vòng này là ra mũi nửa kép. Tiếp theo bạn tiếp tục móc ở phía chân sau thêm 23 mũi nửa kép nữa. Sau khi xong hàng 5 tới hàng 6, bạn móc 1 mũi trượt và lên 2 mũi bính và móc mũi nửa kép bình thường. Bạn hãy móc 2 hàng với 24 mũi nửa kép. Khi xong hàng 7 tới hàng 8, bạn móc 1 mũi trượt và lên 2 mũi bính. Để tạo mũi kép, bạn quấn len rồi đưa kim xuống dưới và lấy len. Chúng ta sẽ có 3 vòng trên kim, bạn lấy len luồn qua 2 vòng đầu tiên, rồi lấy len luồn qua 2 vòng còn lại là ra mũi kép. Bạn hãy móc thêm 23 mũi kép nữa. Tới hàng 9, bạn móc ở phía chân ngoài. Một mũi trượt và lên 2 mũi bính. Sau đó bạn móc 24 mũi kép ở phía chân ngoài là xong hàng 9. Hãy bấm like và bấm đăng ký kênh của mình để xem các video mới nha. Sau đó bạn gập hàng 9 xuống và móc ở phía chân trong của hàng 9. Lúc này bạn đổi thành màu nâu đậm. Luồn kim qua phía chân sau của hàng 9 rồi móc 24 mũi đơn. Hàng 11, bạn móc 1 mũi đơn và 1 mũi giảm. Lặp lại như vậy 6 lần. Các bạn đừng quên bấm like và bấm đăng ký kênh của mình để ủng hộ mình nha. Cảm ơn mọi người. Tới hàng 12, bạn móc 6 mũi giảm
Sau khi xong hàng 12, bạn cắt len và để lại một đoạn len dài nha. Để bít lỗ hở lại, bạn luồn kim qua chân phía ngoài. Sau đó kéo len qua. Tiếp tục luồn kim ở chân phía ngoài cho đến hết hàng. Sau khi xong, bạn rút chặt len và đâm kim ở phía chính giữa. Vậy là xong phần chậu cây. Tới phần lá, bạn móc 9 mũi bính. Bạn móc ở chân thứ hai 1 mũi đơn. Mũi kế bên là 1 mũi nửa kép. Sau đó bạn móc 4 mũi kép. Hãy bấm like và bấm đăng ký kênh của mình để xem các video mới nha. Mũi kế bên là 1 mũi nửa kép. Và mũi cuối cùng là 3 mũi đơn trong cùng một chân. Ở phía đối diện, bạn móc 1 mũi nửa kép. Sau đó bạn móc 4 mũi kép. Một mũi nửa kép. Mũi cuối cùng sẽ là 1 mũi đơn. Sau đó bạn móc 1 mũi trượt và bạn để lại một đoạn len dài. Vậy là xong phần lá. Bạn buộc 2 cái lá lại với nhau, rồi bạn lấy một cây tăm ghim vô giữa và quấn phần cuốn. Bạn dán một xíu keo ở đây và một xíu keo ở phần tăm, rồi ghim vô giữa. Vậy là xong phần cây rồi. Chúc các bạn thành công. Các bạn hãy bấm like và bấm đăng ký kênh của mình để ủng hộ mình nha. Cảm ơn mọi người.